Wow, hello, xin chào các bạn. Wow, hôm nay chúng ta có một cái bịch những chú khủng long các bạn vừa mới order về. Wow, những cái chú khủng long mini các bạn. Rất là nhiều chú khủng long mini ở bên trong các bạn ơi. Wow. Cùng nhau khám phá xem bên trong là những chú khủng long mini gì nha. Wow. Mình order về một cái bịch này rất là nhiều chú khủng long các bạn. Wow. Rất nhiều luôn các bạn ơi. Wow. Rất nhiều luôn các bạn, tha hồ mà khám phá luôn các bạn. Wow, đây là bạn khủng long gì ta? Đây là bạn Indominus Rex mini các bạn, một chú khủng long hybrid Indominus Rex. Wow, trông rất là hung dữ các bạn. Wow, với những chiếc răng kìa rất là sắc nhọn luôn. Indominus Rex có bộ hàm rất là khỏe luôn các bạn, và chi trước rất linh hoạt. Wow, đây là một anh bạn khủng long lai tạo giữa Velociraptor và Giganotosaurus các bạn. Wow, nhìn cái đầu của anh ta kìa, đôi mắt rất là ngầu luôn. Wow, những chiếc răng, cái hàm rất là khỏe luôn kìa. Đây là Indominus Rex của chúng ta, đến từ công viên cái Jurassic rất là ngầu các bạn. Tiếp theo là một anh bạn gì đây, còn vẻ như đây là một chú khủng long cá các bạn. Đây là một chú khủng long sống dưới nước, một chú khủng long Mosasaurus, khủng long cá sấu. Wow, khủng long cá sấu Mosasaurus các bạn, một trong những loài khủng long to lớn sống dưới đại dương trong kỷ Jura, với khả năng săn mồi rất là lợi hại các bạn. Hàm răng của Mosasaurus cũng rất là khỏe luôn. Wow, những chiếc răng kìa cực kỳ khỏe và to. Wow, anh ta có thể đớp lấy bất cứ con mồi nào luôn các bạn. Mosasaurus rất to, rất khỏe. Wow, một trong những loài khủng long săn mồi dưới đáy đại dương cực kỳ là lợi hại luôn các bạn. Wow, nhìn xem Mosasaurus và Indominus Rex, hai chú khủng long của chúng ta đang so kè. Wow, rất là ngầu các bạn. Wow, màu sắc và những chi tiết rất là sắc nét luôn. Wow, anh bạn Mosasaurus mini của chúng ta và anh bạn Indominus Rex. Tiếp theo là một chú khủng long Tyrannosaurus Rex mini các bạn. Wow, một chú khủng long bạo chúa mini các bạn, phiên bản mini. Wow, với những chiếc răng rất đặc trưng, cái đầu rất là to luôn. Khủng long bạo chúa có cái đầu rất là to và vuông vức các bạn. Wow, nhìn xem cái đuôi lúc lắc được kìa. Tyrannosaurus Rex. Wow, anh bạn khủng long của chúng ta kìa, cái hàm kìa. Wow, những chiếc răng của T-Rex thì rất là to, rất hầm hố. Wow, đối diện với anh ta là Indominus Rex. Wow, hai chú khủng long của chúng ta này các bạn, những chú khủng long săn mồi hàng đầu với những chiếc răng kìa, cực kỳ là hầm hố luôn. Wow, rất ngầu các bạn. Wow, tiếp theo là ai đây? Wow, có vẻ như đây là một bạn khủng long TZ 3 sừng các bạn, một chú khủng long TZ 3 sừng Triceratops. Wow, đây là một trong những loài khủng long có 3 cái sừng rất là hầm hố với những cú hút đầy quy lực luôn các bạn. Triceratops. Wow, khủng long TZ 3 sừng. Wow, rất là ngầu luôn các bạn ơi. Wow, Triceratops. Wow, khủng long TZ 3 sừng, một loài khủng long ăn cỏ rất là to lớn các bạn. Wow, có 3 cái sừng ở trên đầu và cái màng rất là to các bạn. Wow, Triceratops và T-Rex kia. Wow, bởi vì là khủng long ăn cỏ cho nên Triceratops không có những chiếc răng sắc nhọn các bạn, hàm răng là những chiếc răng to dùng để nghiền cỏ và lá rồi các bạn ơi. Wow, rất ít răng các bạn. Triceratops so với những chú khủng long săn mồi thì to, nhưng mà những chiếc răng của anh ta thì hầu như là nhỏ bé. Wow, và Mosasaurus kìa. Wow, rất là ngầu luôn.
Wow, ở đây chúng ta có một chú khủng long Dilophosaurus mini các bạn. Một chú khủng long Dilophosaurus. Wow, một bên bên khủng long Fanmade các bạn, xuất hiện trong Jurassic Park Domination. Wow, Mosasaurus với hai cái men phun ra rất là ngầu và hầm hố luôn. Mosasaurus, oh sorry, Dilophosaurus các bạn. Wow, Dilophosaurus khủng long Fanmade có khả năng phun nước bọt vào kẻ địch. Wow, chú Dilophosaurus của chúng ta màu xanh các bạn, rất là dễ dàng ngụy trang vào những bụi cây. Wow, Dilophosaurus và Triceratops kia. Wow, còn đây là anh bạn T-Rex các bạn. Wow, anh ta đang đối diện với lại Indominus Rex. Wow, những chiếc răng của Dilophosaurus thì cũng khá là sắc bén nhưng mà không có quá nhiều nha các bạn. Wow, bởi vì là một loài khủng long có kích thước tương đối nhỏ so với những loài khủng long sông ngôi kia. Wow, ở đây chúng ta có một chú khủng long nhìn có vẻ là hầm hố và gai góc các bạn. Wow, nhìn rất giống những chú Pokemon nhưng mà không phải, đây là một khủng long lưng gai Ankylosaurus các bạn. Một loài khủng long ăn cỏ có thân hình rất là gai góc luôn các bạn. Wow, nhìn xem bên ta kìa. Wow, cái phần đầu rất là to luôn và rất là gai góc, thân hình khoác lên mình một bộ áo giáp rất gai góc, rất là rắn chắc để bảo vệ khỏi những cú táp của những loài khủng long săn mồi. Wow, Ankylosaurus và Triceratops. Wow, hai chú khủng long ăn cỏ chúng ta rất ít răng các bạn. Những loài khủng long ăn cỏ thì những chiếc răng hầu như là rất bé nhỏ. Wow, còn những loài khủng long săn mồi thì cái hàm cực kỳ khỏe và những chiếc răng cực kỳ sắc bén. Wow, Mosasaurus kìa. Wow, Ankylosaurus và Mosasaurus. Wow, còn đây là Indoraptor các bạn. Những chiếc răng của Indoraptor thì khỏi phải nói rồi, cực kỳ là sắc bén và rất là sắc nhọn. Wow, còn đây là Dilophosaurus khủng long Fanmade. Wow, Dilophosaurus Ankylosaurus. Tiếp theo chúng ta có một anh bạn khủng long Stegosaurus các bạn. Khủng long Stegosaurus, khủng long có những cái vây ngói ở trên lưng các bạn. Những khủng long lưng vây các bạn, những cái vây của anh ta trên lưng hình ngũ giác, lục giác, rất là hầm hố và nhọn. Wow, một loài khủng long ăn cỏ rất là to lớn các bạn. Stegosaurus có chiếc đuôi cực kỳ lợi hại luôn các bạn. Anh ta dùng chiếc đuôi của mình để quất vào kẻ thù. Wow, anh ta hất cái đuôi vào kẻ thù để chống trả trước những cái nguy hiểm. Cũng như là hai chú khủng long khi mà xảy ra xung đột thì anh ta dùng cái đuôi để tự vệ. Wow, Stegosaurus và Triceratops. Wow, màu xanh giúp cho anh ta ngụy trang rất là dễ các bạn. Wow, còn đối diện là Indominus Rex. Wow, còn anh bạn Mosasaurus và Stegosaurus kia. Còn đây là chú khủng long T-Rex nữa các bạn. Wow, rất là nhiều những khủng long hung dữ. Còn đây là Dilophosaurus Fanmade. Wow, những chú khủng long đứng bên cạnh nhau rất là ngầu luôn các bạn. Wow, những chi tiết trên anh ta rất là sắc nét các bạn, mặc dù là phiên bản mini. Wow, anh ta còn quất cái đuôi vào Triceratops kìa. Có vẻ như chúng ta có một chú khủng long bạo chúa T-Rex nữa các bạn ơi. Wow, khủng long Tyrannosaurus Rex T-Rex mini. Wow, những chiếc răng bên đây kia rất đặc trưng, phần đầu rất là vuông và rất hầm hố, đặc trưng của loài khủng long bạo chúa T-Rex các bạn. Wow, những chú khủng long bạo chúa lúc nào cũng hầm hố và hung dữ các bạn.
với những tiếng gầm rất là oai phong luôn. T-Rex gây khiếp sợ cho những loài khủng long khác. Wow. Nhìn anh ta kìa, rất là ngầu luôn các bạn. Wow, Tyrannosaurus Rex mini hai anh bạn của chúng ta rất là ngầu luôn. Còn đây là chú khủng long Triceratops các bạn. Wow, anh bạn Triceratops. Còn đây là chú Ankylosaurus. Wow, anh ta đang quất cái đuôi vào T-Rex. T-Rex cạp cái đuôi bên ta rồi. Wow, rất là kịch tính. Còn đây là Stegosaurus. Wow, Stegosaurus cũng quất cái đuôi vào T-Rex. Anh ta đang cạp cái đuôi vào Stegosaurus. Còn đây là Dilophosaurus các bạn. Wow, khủng long Dilophosaurus. Còn đây là Indominus Rex. Wow. Rất là ngầu các bạn. Hai chú khủng long của chúng ta đang thể hiện. Wow. Wow, ở đây chúng ta lại có một anh bạn khủng long trông rất là quen thuộc đó các bạn. Lại là một chú T-Rex mini nữa, Tyrannosaurus Rex. Đây, anh bạn này có màu vàng các bạn. Wow, phần đầu kìa, những chiếc răng kìa. T-Rex này cũng khá là hầm hố các bạn. Wow, cái đuôi của anh ta quắt lại được kìa. Khủng long bạo chúa T-Rex với khả năng săn mồi chỉ với một cú táp duy nhất là đã hạ gục được cái địch các bạn. Những chú T-Rex, hai anh bạn T-Rex của chúng ta kìa. Wow. Hai anh bạn T-Rex của chúng ta. Còn đây là Triceratops, khủng long tê giác phá sừng. Wow. Còn đây là Ankylosaurus. Ankylosaurus không có làm lại T-Rex rồi. Đây là Stegosaurus. Wow. Hai mẹ T-Rex của chúng ta bạn. Wow, những chiếc răng cực kỳ khỏe luôn. Còn đây là Dilophosaurus, mặc dù nhỏ hơn nhưng mà anh ta cũng không hề sợ T-Rex. Còn đây là Indominus Rex các bạn ơi. Wow. Indominus Rex và T-Rex. Còn đây là Mosasaurus. Lại là Dilophosaurus kia. Ankylosaurus nữa. Wow, anh đã quất cái đuôi vào T-Rex. T-Rex tóm cái đuôi anh ta rồi. Khà. Wow, tiếp theo chúng ta có một chú Velociraptor Beta Mini các bạn, xuất hiện trong Jurassic Park Domination. Những chú Velociraptor Beta rất là ngầu luôn kia. Wow, anh bạn Beta của chúng ta kìa. Những chiếc răng rất là sắc bén, đôi mắt rất là thông minh và khả năng di chuyển cực kỳ nhanh các bạn. Những chú Raptor có biệt danh là chim săn mồi tốc độ, một trong những loài khủng long săn mồi di chuyển rất là nhanh và rất là tinh quái các bạn. Wow, những chú Raptor đi săn theo bầy và rất dễ dàng hạ gục cái địch, kể cả những loài khủng long khổng lồ như T-Rex hay là Giganotosaurus hay là Tyrannosaurus cũng đều phải ngán những chú Velociraptor. Anh ta đang đối mặt với Triceratops kìa. Rất là ngầu các bạn. Còn đây là anh bạn Dilophosaurus. Wow. Còn đây là Indoraptor và Velociraptor. Wow, cực hùng dữ các bạn, những chú khủng long săn mồi. Còn đây là Mosasaurus. Wow. Wow, tiếp theo chúng ta có anh bạn khủng long Carnotaurus các bạn, khủng long đầu bò Carnotaurus. Wow, một anh bạn khủng long với đôi tay vảnh rên các bạn, Carnotaurus mini các bạn.
khủng long đầu bò rất là thính các bạn, khả năng săn mồi cũng khá là lợi hại. Wow, Tyrannosaurus có phần đầu cũng khá là to các bạn, những chú khủng long săn mồi Tyrannosaurus và những chiếc răng kìa cũng khá là nhiều, những chiếc răng sắc bén. Wow, anh ta đang đớp nhau với lại Velociraptor, hai chú khủng long săn mồi rất là hung dữ luôn. Còn đây là T-Rex và Tyrannosaurus. Wow, không chú nào thua kém chú nào các bạn, rất là hung dữ. Còn đây là Stegosaurus. Wow, anh ta cũng đớp lấy luôn cái đuôi của Stegosaurus, rất là lợi hại. Tyrannosaurus. Wow, có vẻ như ở bên trong là một chú khủng long có hai cái mấy các bạn. Wow, anh bạn này là khủng long gì nhỉ? Nhìn kỹ xem nào. Có vẻ như anh ta chính là khủng long Dilophosaurus hai men các bạn. Khủng long Dilophosaurus nha. Wow, có hai cái men. Wow. Hai bạn Dilophosaurus của chúng ta kìa. Như các bạn Dilophosaurus có màu sắc rất là dễ ngụy trang các bạn. Mọi anh bạn thì màu xám đất. Wow, và mọi anh bạn thì màu xanh, rất dễ ngụy trang vào những bụi lá cây. Hai bạn Dilophosaurus của chúng ta kìa. Wow, rất là hầm hố luôn. Wow, Dilophosaurus hai bạn đang đớp nhau các bạn. Còn đây là Velociraptor beta. Wow. Tiếp theo là Tyrannosaurus mini và Dilophosaurus. Wow, không chú nào chịu thua kém chú nào cả các bạn, rất là hung dữ luôn. Wow. Còn đây là bạn Ankylosaurus với cái đuôi rất là lợi hại các bạn. Wow, anh ta quất cái đuôi. Bị Dilophosaurus tóm luôn các bạn, rất là lợi hại. Wow, đây là Triceratops. Tyrannosaurus cũng không hề ngán luôn các bạn, rất là giỏi. Wow, và T-Rex nữa. Đây là một anh T-Rex nữa, và Dilophosaurus. Wow. Còn đây là Tyrannosaurus các bạn. Wow, anh ta định vuông cái đuôi vào và bị Dilophosaurus tóm rồi. Các bạn ơi, ở đây chúng ta có một anh đại khủng long gì màu đen các bạn, và đôi mắt rất là đỏ lừ luôn. Đây là khủng long săn mồi Indoraptor, khủng long sát thủ các bạn, với cái hàm răng kia rất là nhọn, rất là gai góc và hầm hố luôn. Indoraptor và nó là một trong những loài khủng long sát thủ săn mồi hủy diệt trong Jurassic Park các bạn, bám đuổi kẻ địch rất là sát sao. Wow, chỉ cần có cơ hội là người ta ra tay với cái địch. Wow, rất lợi hại, chỉ với một cú táp duy nhất là hai gục được con mồi các bạn, rất lợi hại. Indoraptor. Wow. Người ta đối mặt với Stegosaurus các bạn. Wow, đớp cái đuôi rồi. Quá khỏe các bạn. Indoraptor. Và
T-Rex. Wow, rất kịch tính luôn, không chú khủng long nào chịu thua cả. Wow, lại là một chú T-Rex nữa. Wow, hai chú khủng long đang đớp nhau rất là kịch liệt luôn các bạn. Wow, lại là một con T-Rex màu nâu vàng nữa các bạn. Wow, Indoraptor chưa biết nghe ngay các bạn. Những chú khủng long Indoraptor khi đã đi săn là bất chấp các bạn, rất là liều lĩnh và hung dữ. Ankylosaurus quất cái đuôi của anh ta. Anh ta đớp lấy cái đuôi của Ankylosaurus, rất là tội nghiệp anh bạn Kilo. Còn đây là tam giác long Triceratops hút những cái sừng vào. Anh ta cũng đớp lấy luôn các bạn ơi. Wow. Velociraptor beta không biết ngén ai là gì. Carnotaurus và Indoraptor. Rất hung dữ các bạn. Đây là Dilophosaurus, rất hung dữ. Rất là hung dữ luôn các bạn. Indoraptor của chúng ta nó là rất ghê gớm và hung dữ. Còn đây là Dilophosaurus. Wow. Mosasaurus anh ta cũng không ngán, quá là hung dữ luôn các bạn. Indoraptor, Carnotaurus đồ lại lớp nhau nữa rồi, rất là dữ luôn các bạn. Wow, rất là kịch tính. Những chú khủng long này khá là hung dữ. Tiếp theo lại là một anh bạn Velociraptor beta mini nữa các bạn. Những chú khủng long Velociraptor beta. Nhìn xem kìa. Anh bạn beta của chúng ta trông rất là ngộ nghĩnh luôn. Wow. Anh bạn khủng long beta của chúng ta. Không phải các bạn, chỉ là một chú Velociraptor bình thường các bạn. Anh ta có màu vàng các bạn, rất là dễ ngụy trang các bạn. Đôi mắt rất là thông minh. Những chú khủng long Velociraptor. Đây mới là anh bạn beta các bạn, Velociraptor và Velociraptor beta. Wow, chú khủng long đang đớp nhau các bạn. Wow, rất là hung dữ luôn. Rất là hung dữ luôn các bạn. Còn đây là Dilophosaurus, anh ta chưa biết ngán ai bao giờ. Velociraptor chưa biết ngán ai, mặc dù kích thước không quá lớn. T-Rex anh ta cũng không ngán luôn các bạn. Đớp nhau rất là kịch liệt luôn các bạn. Hai chú khủng long ra sức đớp vào nhau. Anh ta còn đớp cả phần hàm của T-Rex. Lại là một chú T-Rex nữa. Tới để thử sức với Velociraptor. Thêm một bạn T-Rex nữa. Còn đây là Triceratops tam giác long, một chú khủng long tê giác 3 sừng đang hút vào anh ta. Rất là khỏe luôn các bạn. Dilophosaurus anh ta cũng không biết ngán là gì. Đớp vào những cái mang luôn các bạn. Rất là hung dữ các bạn. Indoraptor anh ta không biết ngán là gì. Rớt cái phần đầu rồi các bạn ơi. Giờ nãy giờ quá chiến đấu kịch liệt. Tiếp tục. Anh ta lại tiếp tục không hề biết sợ là gì các bạn. Một chú khủng long quá là dũng mãnh luôn các bạn. Wow, rất là kịch liệt luôn các bạn. Mosasaurus anh ta cũng không biết sợ hãi đối với Mosasaurus là gì luôn.
Và cuối cùng chú khủng long cuối cùng rồi các bạn ơi. Có vẻ như đây là một anh bạn khủng long T-Rex mini các bạn. Wow, một chú khủng long T-Rex mini các bạn ơi. Wow, so sánh với những anh bạn T-Rex khác nè. Wow, anh bạn này màu xám các bạn. Những chú khủng long T-Rex với những cái răng rất là đặc trưng luôn. Wow, nhìn rất là hầm hố và hung dữ. T-Rex khủng long bạo chúa và Tyrannosaurus. Wow, anh ta đớp lấy Tyrannosaurus rồi các bạn. Wow, Tyrannosaurus khủng long ăn cỏ có vẻ như khá là sợ hãi khi đối mặt với lại T-Rex. Còn đây là Mosasaurus. Wow, anh ta cũng không hề sợ Mosasaurus luôn các bạn, rất là hung dữ. Wow, và T-Rex. Wow, hai bạn khủng long của chúng ta kìa. Wow, quá là hung dữ luôn các bạn ơi. Wow. Rất là hung dữ các bạn. Hai chú khủng long đang đớp nhau rất là kịch liệt luôn. Hai bạn T-Rex đó. Wow, rất là kịch tính. Còn đây là Tyrannosaurus. Wow, hai chú khủng long săn mồi đang đớp nhau các bạn. Khủng long đầu bò, khủng long bạo chúa. Còn đây là Dinosaurus, khủng long hai mang ư. Wow, ta cũng không hề sợ các bạn. T-Rex không có biết sợ khủng long nào. Wow, Indoraptor. Indoraptor cũng không làm anh ta khiếp sợ tí nào. Hay là Velociraptor. Wow, lại là mọi bạn Dinosaurus ư. Đem tam giác long Triceratops. Wow, Velociraptor beta ư. Wow, hai bạn có màu xám luôn các bạn. Vẫn tiếp tục đớp nhau rất là hung dữ. Còn đây là một cái viên gạch. Wow các bạn, một viên gạch móc vào một cái quà tặng các bạn, làm móc chìa khóa. Wow, T-Rex và Giganotosaurus các bạn. Hai chú khủng long săn mồi chúng ta rất là hung dữ. Wow, như vậy là bên này chúng ta đã unbox được rất nhiều chú khủng long các bạn. Wow, 5 chú nè. Wow, thêm 5 chú nữa là 10 chú khủng long rồi các bạn. 10 chú khủng long mini rồi. Wow, 1 2 3 4 và 5 chú nữa. Tổng cộng chúng ta có 15 chú khủng long mini các bạn. Wow, rất là nhiều những chú khủng long đã được unbox hôm nay các bạn ơi. Wow, rất là nhiều luôn các bạn. Cảm ơn các bạn theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tiếp theo. Wow, rất nhiều chú khủng long mini được chúng ta khám phá hôm nay. Rất là đẹp các bạn. Rất đẹp, rất sắc nét và hầm hố luôn các bạn. Wow, nhìn cận cảnh xem nào. Wow, 15 chú khủng long mini. Wow, rất là ngầu luôn các bạn. Wow. Đủ các loại luôn các bạn. Cảm ơn các bạn theo dõi. Bye bye. Hello, xin chào các bạn. Wow, hôm nay mình có một cái hộp trên chú khủng long mới vừa order về các bạn. Wow, cùng nhau khám phá xem bên trong có những gì nào. Wow, cùng nhau khui ra thôi. Wow, bên trong có rất nhiều chú khủng long các bạn. Wow, cùng nhau khám phá xem nào. Wow. Có một chú khủng long nè, 2 chú. Wow, 3 chú. 4 chú khủng long. Wow, một chú khủng long đen các bạn. 5 chú. Có vẻ như đây là chi tiết của bạn kia luôn bạn. Wow, và 6 chú khủng long các bạn ơi. Wow, cùng nhau unboxing và lắp ráp lại thôi nào. Let's go. Wow, đầu tiên chúng ta sẽ lắp ráp anh bạn khủng long này nha. Wow, anh bạn ta là gì đây?
như vậy là anh ta chính là Tyrannosaurus các bạn. Một loài khủng long có móng vuốt rất là lợi hại. Ta là một loài khủng long có bộ móng vuốt cực kỳ sắc bén các bạn. Nhìn bộ móng vuốt anh ta kìa. Anh ta có khả năng hạ gục Tyrannosaurus với bộ móng vuốt cực kỳ sắc nhọn và lợi hại này của mình. Wow, rất là ngầu Tyrannosaurus. Just when you think you've seen it all, along comes the Tyrannosaurus. And believe it or not, those huge claws you see, they actually help to feed on vegetation. For real. Wow, thì ra đây là anh bạn Dinosaurus các bạn. Một loài khủng long có cánh biết bay rất là to lớn. Trong kỷ Jura các bạn, sải cánh cực kỳ to luôn. Wow, anh bạn này có bộ lông trắng các bạn. Và cái màu ở trên đâu?
Wow, thì ra đây là anh bạn khủng long Raptor các bạn, một loài khủng long săn mồi có lông vũ. Wow, nhìn xem bên ta kìa, rất là ngầu và hầm hố. Raptor năng đi săn theo bầy các bạn. Những cái Raptor này rất là thiện chiến. Wow, luôn muốn đuổi theo và hạ gục kẻ địch. Wow. Wow, còn đây anh bạn khủng long màu đen này chính là Raptor các bạn. Khủng long mặt quỷ, kẻ sát thủ. Wow, Raptor và Raptor này cái tên là đã biết kẻ săn mồi rồi các bạn. Raptor rất là hung tợn các bạn, có khả năng hạ gục con mồi với một cú táp duy nhất và khả năng dùng chi trước rất là tuyệt vời của mình để tấn công cái địch.
Wow, như vậy là sau khi lắp ráp xong thì chúng ta đã biết đây là anh bạn Plesiosaurus các bạn. Khủng long Plesiosaurus. Wow, một là khủng long ăn cá biết bơi. Cái cổ rất là dài các bạn, thân hình có 4 cái vây. Wow, di chuyển rất linh hoạt dưới nước các bạn. Plesiosaurus, khủng long ăn cá các bạn. Wow. Đây, nhìn xem bên ta dưới hồ nước này các bạn. Wow, Plesiosaurus nha, khủng long ăn cá. Another creature from ancient oceans. This time a plesiosaurus. It has a flat body, elongated tail, powerful flippers that help it glide through the water. Like modern-day sea mammals, it has to come up for air. It basically spends Wow, còn đây lại là một anh bạn Tyrannosaurus nữa các bạn. Nhưng mà đây là anh bạn nhỏ hơn, bộ móng vuốt bé hơn các bạn. Thân hình thì khá giống nhau, từ phần đầu, phần cổ và các cái hoa văn đều giống nhau. Nhưng mà riêng anh bạn này bộ móng vuốt thì nhỏ hơn anh bạn kia. Wow, các bạn nhìn xem. Wow, Tyrannosaurus. Wow, bộ móng vuốt của anh bạn kia thì bạn lớn thì nó rất là hầm hố luôn. Wow. Wow, như vậy là hôm nay chúng ta đã unboxing xong các bạn khủng long của các bạn, bao gồm Tyrannosaurus, Velociraptor, Indoraptor, Plesiosaurus và Dinosaurus. Wow, có đến 2 anh bạn Tyrannosaurus, một anh bạn to và một anh bạn nhỏ. Wow, những chú khủng long xong rồi rất là lợi hại các bạn, Tyrannosaurus. Wow, cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tiếp theo. Wow, bye bye và hẹn gặp lại các bạn. Cảm ơn các bạn. Wow. Bạn Plesiosaurus đang xuống nước các bạn. Wow. Welcome to my new video in the Jurassic Park.
Imagine the ground shaking beneath your feet as prehistoric giants storm through an airport, turning runways and terminals into a fierce battleground. In this thrilling scene, iconic dinosaurs like the mighty T-Rex, the towering clawed Tyrannosaurus, the cunning hybrid Indominus Rex, and the aquatic terror Mosasaurus clash in a fight for dominance. Amidst grounded plains, crumbling hangars, and panicked crowds, these ancient beasts unleash chaos in a modern setting. Whether part of a dramatic movie moment or an epic imagined showdown, airport dinosaur battles fuse the past and present into an intense, action-packed spectacle of survival.
Amargasaurus overview. Name means La Amarga lizard, from La Amarga Formation, Argentina. Time period, early Cretaceous, approximately 130 to 122 million years ago. Size, approximately 9 to 10 meters long, approximately 2.6 to 3 tons, approximately 2.5 to 2.7 meters tall. Seals are marine mammals in the group pinnipeds, which includes true seals, Phocidae, eared seals, Otaridae, sea lions, fur seals, walruses, Odobenidae. Indominus rex, the monster mankind. Made engineered in the shadows of science, Indominus rex is the terrifying result of genetic manipulation, a creature never meant to exist. Created using DNA from Tyrannosaurus rex, velociraptor, cuttlefish, and other predators. Indominus is bigger, faster, and deadlier than anything the Jurassic era ever knew. Standing over 50 feet long, with chameleon-like camouflage, thermal masking, and unmatched intelligence, the Indominus isn't just a dinosaur, it's a weapon. It doesn't hunt for food, it hunts for sport. T-Rex, the undisputed king of the dinosaurs. With jaws strong enough to crush bone and a roar that echoed through prehistoric valleys, the Tyrannosaurus rex was nature's ultimate apex predator. Standing over 40 feet long and weighing up to 9 tons, this Cretaceous carnivore ruled with raw power and primal instinct. Its massive skull housed 60-plus serrated teeth, each built for ripping flesh. Despite its short arms, T-Rex could sprint up to 20 miles per hour, driven by powerful hind legs and an unstoppable hunting drive. Masiacosaurus, the fang-mouthed hunter of Madagascar. Small, swift, and armed with a jaw unlike any other, the Masiacosaurus was a bizarre yet efficient predator of the late Cretaceous. Native to what is now Madagascar, it stood only about 2 meters, 6.5 feet long. The Indoraptor is a fictional hybrid dinosaur introduced in Jurassic World, Fallen Kingdom, 2018. Engineered by Dr. Henry Wu, it was designed as a weaponized predator, combining the DNA of the Indominus rex and velociraptor, with some speculation that it also contains DNA from other species such as T-Rex and cuttlefish. It stands around 10 feet tall and 24 feet long, with jet black scales and a yellow stripe from its neck to tail. The Indoraptor is highly intelligent, can track targets, open doors, and follow laser designators and audio commands, traits meant for military exploitation. Unlike previous hybrids, it was created entirely in a lab and was not raised in social conditions, making it unstable and aggressive. Triceratops was a large, herbivorous dinosaur that lived around 68 to 66 million years ago during the late Cretaceous in what is now North America. It measured up to 9 meters, 30 feet long, and weighed 6 to 12 tons. Known for its iconic 3 horns and large bony frill, Triceratops likely used these features for defense against predators like Tyrannosaurus rex and for display or mating rituals. It had a beak-like mouth and rows of cheek teeth for slicing tough plant material. As a member of the ceratopsid family, Triceratops is one of the most recognizable and studied dinosaurs in paleontology. Tyrannosaurus was a bizarre, herbivorous theropod dinosaur from the late Cretaceous, about 70 million years ago, in what is now Mongolia. It stood around 10 meters, 33 feet long, and weighed up to 5 tons. Its most distinctive feature was its massive, curved claws, up to 1 meter, 3.3 feet long,
the longest of any known dinosaur. Though it had a theropod body, it likely fed on plants, using its long neck, beaked mouth, and claws to strip foliage. Covered in feathers and walking on two legs, Tyrannosaurus challenged early ideas about theropods, showing they weren't all meat eaters or built for speed. T-Rex, the undisputed king of the dinosaurs. With jaws strong enough to crush bone and a roar that echoed through prehistoric valleys, the Tyrannosaurus rex was nature's ultimate apex predator. Standing over 40 feet long and weighing up to 9 tons, this Cretaceous carnivore ruled with raw power and primal instinct. Its massive skull housed 60-plus serrated teeth, each built for ripping flesh. Despite its short arms, T-Rex could sprint up to 20 miles per hour, driven by powerful hind legs and an unstoppable hunting drive. Ankylosaurus was a heavily armored, herbivorous dinosaur that lived about 68 to 66 million years ago during the late Cretaceous in North America. Measuring up to 8 meters, 26 feet long, and weighing around 6 tons, it was built low to the ground with a wide, sturdy body. Its most famous feature was a massive club-like tail, used for defense against predators like Tyrannosaurus rex. Ankylosaurus had thick bony plates, osteoderms covering its back and head, acting like natural armor. With a small, leaf-shaped toothed mouth, it grazed on low-lying plants. It remains one of the most iconic armored dinosaurs ever discovered. Dilophosaurus, the deceptive killer with a deadly display. Small in size but lethal in strategy, the Dilophosaurus is one of the most cunning predators of the Jurassic era. Known for its venomous spit, colorful frill, and eerie shrieks, it doesn't overpower its prey, it outsmarts them. Spinosaurus, the apex river hunter, Jurassic World rebirth. Towering above other predators with a sailback silhouette and jaws built for aquatic ambush, the Spinosaurus is one of the most fearsome creatures to ever stalk the Earth. Larger than a T-Rex and just as aggressive, this dinosaur was the terror of riverbanks and deltas during the Cretaceous period. With its crocodile-like snout, webbed feet, and massive claws, Spinosaurus was the ultimate semi-aquatic hunter, capable of swimming with precision and attacking with brute force. The undisputed king of the dinosaurs. With jaws strong enough to crush bone and a roar that echoed through prehistoric valleys, the Tyrannosaurus rex was nature's ultimate apex predator. Standing over 40 feet long and weighing up to 9 tons, this Cretaceous carnivore ruled with raw power and primal instinct. Its massive skull housed 60-plus serrated teeth, each built for ripping flesh. Despite its short arms, T-Rex could sprint up to 20 miles per hour, driven by powerful hind legs and an unstoppable hunting drive.
Stegosaurus, the armored guardian of the Jurassic, one of the most iconic dinosaurs in history. The Stegosaurus is instantly recognizable by the double row of massive bony plates along its back and the fearsome, spiked tail, the Thagomizer. Living during the late Jurassic period, this gentle herbivore was built like a tank, grazing peacefully but always ready to defend itself. Though its brain was small, its body was built for survival. The tail spikes alone could deliver a fatal blow to any predator foolish enough to get too close. Pachycephalosaurus, a real and well-known dinosaur, famous for its thick, domed skull used in headbutting behavior, often featured in Jurassic World media. Triceratops was a large, herbivorous dinosaur that lived around 68 to 66 million years ago during the late Cretaceous in what is now North America. It measured up to 9 meters, 30 feet long, and weighed 6 to 12 tons. Known for its iconic 3 horns and large bony frill, Triceratops likely used these features for defense against predators like Tyrannosaurus rex and for display or mating rituals. It had a beak-like mouth and rows of cheek. Mosasaurus, the Leviathan, returns. Jurassic World, rebirth from the depths of forgotten oceans. The apex marine predator rises once more. In Jurassic World, rebirth, the Mosasaurus emerges as a force of ancient fury, larger, faster, and more unpredictable than ever before. This colossal sea reptile, stretching over 80 feet long, dominates the underwater realm with unmatched power. With bone-crushing jaws, ambush instincts, and relentless strength, the Mosasaurus doesn't hunt, it annihilates. In this cinematic reveal, watch as chaos erupts above and below the surface. A fiery sky and falling meteors mirror the fury from the ocean below as Mosasaurus launches into action, devouring anything in its path, ships, creatures, even titans. Pyroraptor was a small feathered carnivorous dinosaur that lived during the late Cretaceous period, about 70 to 66 million years ago, in what is now Europe. Measuring around 2 meters, 6.5 feet long, it was a nimble bipedal predator, likely hunting small animals. Its name means fire thief, referencing its discovery in France after a forest fire in 1992. As a dromaeosaurid, Pyroraptor had curved claws on its feet, sharp teeth, and was likely covered in feathers. While relatively little is known from fossil remains, it's thought to have been intelligent and agile, traits common to raptors. It featured in Jurassic World Dominion. Carnotaurus, the horned hunter of the late Cretaceous fast, ferocious and unlike any other predator of its time, the Carnotaurus was a terrifying force of nature. With its signature bull-like horns, slender yet muscular build, and jaws designed for speed kills, this dinosaur combined speed with savagery. Velociraptor was a small, feathered, carnivorous dinosaur that lived about 75 to 71 million years ago during the late Cretaceous in Mongolia. Measuring around 2 meters, 6.5 feet, long, and weighing about 15 to 20 kilograms,
33 to 44 pounds. It was a fast, agile predator. It had a long, stiff tail for balance, sharp teeth, and a large sickle-shaped claw on each hind foot used to slash prey. Unlike its portrayal in movies, real velociraptors were turkey-sized and likely feathered. They may have hunted in packs and showed complex behaviors. Velociraptor is one of the most well-known dromaeosaurs and a symbol of dinosaur intelligence. Thank you for watching my video. Subscribe for more video. Welcome to THT Dino TV. Stegosaurus, the plated dinosaur with a distinctive row of plates on its back. Herbivore with a row of plates running along its back spiked tail, possibly used for defense, a small head and brain, but powerful legs. Dilophosaurus fossils were found in North America's Cretaceous
used for display, attracting mates, or intimidating others. Researchers have studied its unique crests to understand its behavior and facial structure. Rays use a unique form of locomotion, flapping their pectoral fins to move through the water. Mosasaurus fossils were found in North America, Europe, and Africa's name means Meuse lizard after the Meuse River where fossils were first discovered. Mosasaurus was one of the last marine reptiles to exist before the mass extinction event that wiped. Triceratops, large herbivore with a distinctive frill on its head, and 3 horns, estimated length of up to 9 meters 30 feet, and weight of around 10 tons, distinctive beak, snout, and powerful legs.